Tập 32. Chính là đây. Nơi này trước đây gọi là thôn Thạch Kiều. Trước giải phóng, quốc dân đảng từng mở một lớp đào tạo phát thanh ở đây. Lúc lụi bại thì cho nổ tung rồi. Vậy trước đây sao không phát hiện ra ở đây có vấn đề? Sau giải phóng chính quyền từng điều tra, không phát hiện ra có vấn đề. 5 năm trước ở đây lại bị cháy lớn một trận, nên cái thôn này hoàn toàn hoang phế rồi. Hồng Mai. Sao vậy chú Khương? Mau tới đây xem nè. Chỗ này, hình như có người động vào. Đèn pin. Muôn dặm xong ra trận. Quan Ải dục bay đi. Bỏ xác truyền hơi rét áo giáp chiếu hàm quang. Tướng quân trăm trận đành vong mạng. Chiến sĩ 15 lại cải hoàng. Bảo bối của bố thật thông minh, phải không? Lão Hương. Lúc nhỏ bố tôi thường đọc cho tôi nghe bài Mộc Lan từ này, là để hy vọng tôi lớn lên có thể giống như hoa Mộc Lan. Bức tường này chỗ nào cũng là tro bụi. Chỉ có chỗ này là bị người khác lau đi. Có người từng đến đây. Có phải là người lúc trước đưa chìa khóa cho cô không? Ở đây có cái hòm. Buông nhạc. Cốc cà phê.
Lão sư, đây là đồng hồ bỏ túi của bố tôi. Chín năm rồi chúng ta cuối cùng đã tìm được bố của em. Từ báo cáo hóa nghiệm hài cốt thì thấy không có vết thương do bắn. Có lẽ là do con dao khiến lão bàn hy sinh. Ngoài ra, dụng cụ y tế trong hòm da phát hiện ở hiện trường có thể chứng minh kẻ tra tấn đó có lẽ biết về giải phẫu học. Giải phẫu học? Có phải là Bạch Minh Hán không? Bạch Minh Hán là bác sĩ đông y, không có bằng chứng chứng minh ông ta biết giải phẫu học. Hồng Mai, em thấy là ai gửi chìa khóa này cho em? Vẫn chưa xác định được. Lão Khương manh mối trong hầm rượu rất có khả năng liên quan đến sói tuyết, không được bỏ qua bất kỳ chi tiết nào rõ. Cô à, Hồng Mai, bố của em cuối cùng có thể yên nghỉ rồi. Em phải nhớ kỹ kỳ vọng của ông ấy dành cho em. Trả. Nghe bọn họ nói cô tìm được bố mình rồi. Trước khi tới Long Bông 9 năm. Tròn 9 năm tôi đều đi tìm bố tôi. Sau khi tới đây tôi đã thề rằng dù có thế nào tôi cũng phải tìm được bố tôi, để ông ấy được chôn cất yên nghỉ. Giờ tôi đã hiểu rồi. Giống như cô giáo nói, trước lý tưởng và tín ngưỡng, cho dù là cái chết, dũng sĩ đích thực cũng sẽ không hề do dự dùng máu của chính mình để đổi lấy sự ra đời của Trung Quốc mới. Bố tôi chính là dũng sĩ đích thực. Cô xem, trận mưa lớn này gợi gắm sự tưởng niệm của chúng ta rơi xuống đất, nuôi dưỡng đất đai, cũng rơi vào trong lòng chúng ta, khiến chúng ta luôn luôn ghi nhớ. Tôi tin bố cô thấy cô bây giờ chắc chắn sẽ vô cùng vui mừng, vô cùng tự hào. Phải. Có lẽ giờ phút này
bố tôi cũng có thể ở nơi xa nhìn tôi. Các đồng chí, lần này tôi vì nước thấy sự nghiệp xây dựng tổ quốc chúng ta đang được triển khai hết sức quyết liệt. Tôi hiểu mỗi ngành mỗi nghề đều cần rất gấp nhiều đồng. Bây giờ đến lượt bỏ đồng Đại Hoa chúng ta giành vinh quang cho tổ quốc rồi. Chỉ cần chúng ta mỗi ngày sản xuất thêm nửa cân đồng thì coi như góp thêm một phần sức lực cho sự nghiệp xây dựng tổ quốc. Tôi quyết định cho tôi phụ trách đảm bảo an toàn, thúc đẩy sản xuất. Từ hôm nay trở đi, chúng ta chia làm 3 ca, thay phiên nhau làm việc, dồn sức cho sự nghiệp xây dựng tổ quốc, cố gắng tăng sản lượng của chúng ta lên gấp đôi. Mọi người vất vả rồi được. Cô à, để Thu Thần quyên góp mỏ đồng Đại Hoa cho nhà nước rồi. Chỉ là nó cách Tiểu Thần Sơn thực sự không xa. Cô đã thông báo cho cục trưởng Phách rồi để ông ấy tăng cường cảnh giới, giữ mỏ quặng và công trường. Xem ra cô đã phòng bị từ trước rồi. Vẫn là cô suy nghĩ chu đáo. Cục trưởng, đội trưởng, các đồng chí, thí nghiệm khoan đóng kính sắp bắt đầu ngay rồi. Vào lúc này, kẻ địch sẽ nghĩ mọi cách, lợi dụng mọi cơ hội, phá hoại sự nghiệp xây dựng Trung Quốc mới của chúng ta. Đây là thời khắc quan trọng. Chúng ta nhất định phải nâng cao cảnh giác rõ. Công tác bảo vệ chọn, ngoài thí nghiệm lần này, do tổ công tác đặc biệt và phòng bảo vệ nhà máy phụ trách bệnh viện và nhà máy thành lập, tổ điều dưỡng phụ trách toàn bộ công tác, đảm bảo y tế cho nhân viên thí nghiệm. Sau đây tôi công bố danh sách nhân viên tham gia thí nghiệm tổng hợp khoan thí nghiệm. Những gì tôi vừa nói chính là ưu tiên hàng đầu cho công tác gần đây của chúng ta. Được, sau đây tôi công bố. Sau khi nghiên cứu quyết định, nhân viên tổ điều dưỡng tham gia thí nghiệm lần này có chủ nhiệm các dân, y tá trưởng Bạch Thủy và y tá Lạc Sang Sang. Điều đáng mừng là Bạch Thủy Lạc Sang Sang là nhân viên thay thế bổ sung vào kho thí nghiệm, luôn chuẩn bị sẵn sàng để lệnh thay thế bổ sung. Các đồng chí, lần thí nghiệm tổng hợp này là việc lớn của toàn nhà máy chúng ta. Mọi người phải nỗ lực hết sức mình, đảm bảo hoàn thành suôn sẻ công tác chăm sóc y tế. Tầm quan trọng thí nghiệm tổng hợp khoan đóng kính lần này, tôi không nói nhiều nữa. Có người đã từng đề nghị tôi dùng quân dân và công dân thay thế cho chúng ta. Tôi đã từ chối rồi. Tôi cho rằng thí nghiệm lần này, mỗi người chúng ta đều có một nhiệm vụ về sứ mệnh, không thể thay thế, để sớm hoàn thành tàu ngầm cho Trung Quốc mới. Chúng ta phải phát huy tinh thần dũng cảm đương đầu, dũng cảm cống hiến, đưa ra một câu trả lời hài lòng cho Tổ quốc và nhân dân. Mọi người có niềm tin không có tốt. Bây giờ tôi công bố danh sách nhân viên thí nghiệm. Nhân viên vào khoan hạ tạp văn: Tạ Lực, Kỳ Lý, Bồi Chương, Cung Khiết. Danh sách nhân viên nghiên cứu vòng ngoài Sở Thu Hoài: Kế Đan Vân. Không phải em đã nói
Đợi họ thí nghiệm thì chúng ta đi sao? Giờ sao em lại tham gia thí nghiệm chứ? Anh hỏi giám đốc đi. Đây là quyết định của nhà máy. Em có thể không tham gia sao? Lúc em nhận được thông báo, em cũng ngơ luôn. Vậy thì nói sức khỏe của em không tốt, không thể tham gia thí nghiệm. Không phải vẫn còn rất nhiều người dự bị sao để họ đi. Hoặc là giờ chúng ta đi luôn, anh điên rồi. Em đã nói bao nhiêu lần rồi. Bây giờ chúng ta đi có thể đi đâu? Hơn nữa đi đúng thời khắc quan trọng này, không phải càng bị nghi ngờ sao? Càng không thể nói là em không khỏe. Chúng ta vừa kiểm tra sức khỏe xong, mọi người đều biết sức khỏe của em không có vấn đề. Nhưng anh bây giờ thực sự muốn điên rồi. Tiếp tục thế này, anh sẽ sụp đổ mất Lộc Thanh sao? Ngay cả chút chuyện nhỏ này, anh cũng không chịu được. Vậy đã chịu lâu như vậy rồi, sao anh không chịu thêm vài ngày nữa? Em bây giờ thực sự nghi ngờ. Tương lai của em ở bên anh có thể bảo vệ em hay không? Những lời trước đây, anh nói với em bảo vệ em đều là giả sao? Không phải những điều đó là thật. Nhưng bây giờ em nói rồi, chuyện này chỉ có trời biết đất biết. Anh biết em biết anh sợ cái gì chứ? Em có biết anh ngày nào cũng nằm mơ thấy bị công an bắt không? Thậm chí anh còn mơ thấy bị cảnh sát bắn chết. Lộc Thành, em còn không sợ, anh sợ cái gì? Đợi mọi chuyện sắp xếp xong, chúng ta cùng nhau ung dung tới Hồng Kông. Anh kiên nhẫn thêm một chút nữa đi, chỉ 20 ngày. Trong 20 ngày thí nghiệm này, anh cứ đi làm tang làm bình thường. 20 ngày sau, em tin rằng mọi chuyện đều được sắp xếp ổn rồi. Anh nhìn em đi. Lộc Thành, anh nhìn em đi. Trong 20 ngày em tham gia thí nghiệm này, anh ở bên ngoài nhất định phải chăm sóc bản thân cho tốt. Anh hứa với em đừng để em lo được không? Lần thí nghiệm, sống còn này, trong ngoài đều là người cần bảo vệ chu đáo chặt chẽ, được sự phê chuẩn của Cục trưởng Chương. Đồng chí Từ Trường Sinh được đưa vào danh sách thí nghiệm. Trường Sinh có. Sau khi cậu vào khoang thí nghiệm, phải hướng dẫn chuyên gia truyền điện thể chất. Đồng thời cũng phải hỗ trợ chuyên gia đảm bảo thiết bị vận hành bình thường rõ. Đồng Vân có gửi chính và xung quanh tàu hầm trú ẩn. Nhất định phải bảo vệ nghiêm ngặt, không được để vật phẩm nào nguy hại cho thí nghiệm xuất hiện trong khoang thí nghiệm rõ. Đinh Kiệt Hồng Mai có. Trong thời gian này, 3 người chúng ta phụ trách bảo vệ tốt trong nhà máy rõ, chấp hành rõ. Đội trưởng, nghe nói Bạch Hủy cũng muốn tham gia thí nghiệm phải? Họ chỉ phụ trách phần ngoài. Nhưng tôi vẫn hơi lo lắng. Tôi hiểu sự lo lắng của cô, nhưng thể hiện của Bạch Thủy ở bệnh viện nhà máy cũng khá xuất sắc. Chúng ta không có lý do gì loại cô ấy đi. Hiểu rồi. Thời tiết khó chịu quá, có mưa hay không đây? Con xem đi 2 hôm nữa. Đã mưa sẽ là mưa rất to. Luân môn này vậy mới gọi là kỳ lạ. Bố lại đây nghỉ một chút, uống chén trà đi. Mặt trời mọc đằng Tây rồi à? Sao còn lại nhớ đến rót trà cho bố vậy? Trà đầu xuân năm nay bố mau lại nếm thử xem. Mới mẻ mới mẻ. Được. Tí nào. Ngon lắm. Bố con nói chuyện này với bố nói đi. Từ ngày mai con bắt đầu có 20 ngày không ở nhà. Bố phải tự chăm sóc bản thân nhé. Con đi đâu thí nghiệm khoang đóng kín. Con được chọn gia nhập tổ điều dưỡng. Bởi vì thí nghiệm là bảo mật khép kín. Vì vậy trong 20 ngày này con phải ở lại khu vực thí nghiệm. Nhưng mà bố yên tâm, còn có việc. Các dân và Sang Sang bọn con đều ở đó. Bố đang bảo con, sao hôm nay mà lại rót trà cho bố, lại ân cần với bố như vậy. Nói tới nói lui vậy vậy. Mục đích cuối cùng là cái gì hả? Tiểu Hủy, lần trước khi xây dựng đầm nước thí nghiệm, tất cả mọi người đều nghi ngờ con hại kỹ sư Sở, có phải không?
Cho nên bố khuyên con, tránh xa những người này một chút, đừng qua lại với bọn họ nữa. Đó là hai chuyện khác nhau, mà bố sao mà lại khác nhau? Bệnh viện nhiều y tá như vậy. Đâu phải mỗi mình con, tại sao lần nào cũng là con đi? Vì con là y tá trưởng mà con phải đi đầu làm gương chứ. Con đi làm gương đi, giúp ông bố già này chết đói ở nhà. Tiểu Hủy, từ sau khi nhà máy các con tiến hành dự án này, con nói xem, hết chuyện này đến chuyện kia chẳng lẽ còn ít sao hả? Ví dụ như thí nghiệm lần này, làm không tốt lại sinh ra thị phi nữa không chừng. Bố đừng nói linh tinh. Được, không nói nữa, không nói nữa. Bây giờ nơi an toàn nhất chính là hầm trú ẩn kia. Bố nghĩ xem, nếu như nó không an toàn thì sao dám để chuyên gia kia vào trong Tiểu Hủy. Bản thân cơ thể con hàn khí quá lớn, hầm trú ẩn lại có nhiều cung đồn độc, nhện nè, rắn nè đều có. Con từ bé không phải luôn sợ những thứ này sao? Sao con lại dẫn đi chứ? Vì các dân đã dẫn chúng con đến đó tiêu độc rồi bố. Con biết bố lo cho con, nhưng lần thí nghiệm này rất quan trọng, con phải đi. Bố yên tâm, chỉ 20 ngày thôi. 20 ngày là con sẽ trở về. Con đã chuẩn bị cho bố chút đồ ăn lương khô. Bố tự chăm sóc bản thân nha. Đúng rồi. Đây là tiền lương tháng này của con, bố cầm đi. Bố không cầm, bố ở nhà một mình đói cũng không chết. Nghe con đi mà sao con không nghe lời? Mà suốt ngày đòi bố phải nghe. Nếu con nghe lời bố thì đi. Đi xin chủ nhiệm khác nghỉ phép đi, nói không đi được. Tên con đã có trong danh sách rồi. Lần thí nghiệm này điều động tất cả mọi người trên dưới trong nhà máy, chính là để bảo đảm an toàn cho thí nghiệm. Bố nói xem, lúc này con có thể rút lui không làm không? Con rút lui không làm là rút lui không làm. Nhưng mà bố là bố con, bố không thể ủng hộ con chút nào sao? Nhất định phải đi đúng không? Đây là cách thương lượng với bố hả? Tiền trảm hậu tấu con thấy gọi là. Con rót trà cho bố. Uống trà đi. Trưởng quan, cậu xem cái này đi. Đây là vị trí đại khái của Tiểu Hậu Sơn. Lối vào của hầm đó ở khoảng chỗ này. Bên cạnh có một hòn đá to được. Nhất định phải tìm vài tên, chỉ cần tiền không cần mạng. Quan trọng là phải tìm được người trong nghề. Có như vậy mới không bị lệch đường ở trong hang núi. Có người thích hợp rồi, tôi đã nghĩ ra người này rồi. Tôi sẽ tìm cách lấy cho cậu một ít thuốc nổ từ mỏ. Mỏ độc bên đó tôi đã thu xếp xong rồi, có 3 lần nổ núi. Thời gian là 9 giờ sáng, 1 giờ và 4 giờ chiều. Nhớ kỹ, nếu anh muốn nổ thành công, nhất định phải đảm bảo sự đồng bộ rõ. Các đồng chí, bây giờ thí nghiệm của chúng ta chuẩn bị chính thức bắt đầu ngay rồi. Chúng ta phải vượt qua 20 ngày đêm trong không gian chật hẹp này. Ở trong này không có ánh mặt trời, chỉ có ánh điện. Đồ ăn của chúng ta sẽ bố trí theo tiêu chuẩn binh lính trong tàu ngầm. Trong 20 ngày này, chúng ta sẽ tiến hành một loạt những thử nghiệm quan trọng để thu 10 số liệu, bao gồm bất kỳ thay đổi sức khỏe của bản thân mọi người, cũng đều là số liệu quan trọng. Tóm lại, chúng ta cần phải mô phỏng hoàn toàn môi trường sống của binh lính trong tàu ngầm ở đây. Trước hôm nay, tất cả đều biết chúng ta về lĩnh vực này chỉ là con số không. Vì vậy, trong quá trình thí nghiệm của chúng ta sẽ gặp phải rất nhiều khó khăn không lường trước được. Mặc dù tôi không thể vào trong khoang cùng mọi người, nhưng tôi sẽ cùng mọi người phấn đấu. Do tính đặc thù của thí nghiệm, một khi chúng ta bắt đầu thí nghiệm, nếu như không phải là lúc vạn bất đắc dĩ, tất cả mọi người đều không thể ra vào khoang thí nghiệm. Để đảm bảo tính chính xác hoàn chỉnh cho các số liệu thí nghiệm, mọi người ai vào vị trí của mình đi rõ. Bồi chương bình thường, cung khiết bình thường. Kỹ sư Sở báo cáo từ bên trong khoang. Nhiệt độ trong khoang 19 độ, độ ẩm 60 độ. Tất cả các số liệu máy móc đều bình thường, báo cáo hết. Tập văn số liệu của cô và số liệu của tôi
Chúng ta đối chiếu thêm lần nữa đi. Chuyên gia kế, đây là tài liệu anh cần cảm ơn. Ai đó là tôi, anh Tuấn, mau đến đây. Đến đây, đến đây. Em Tiến, mau sao anh lại đến đây? Sao vậy, tôi không thể đến à? Gần đây chẳng thấy bóng dáng tên tử tử cậu đâu cả. Lại phát tài ở mộ của triều đại nào rồi phải không? Gần đây người ta trông coi rất chặt tôi đây. Gần đây tay nghề trộm mộ cũng kém rồi. Hơn nữa cho dù hàng tốt cũng không dễ ra tay. Tay nghề kém rồi. Tôi kém rồi sao? Tháng trước ở Lan Gia câu mộ của Triều Minh là cậu mở phải không? Không chuyện nào giấu được anh. Nhưng mà anh xem. Nhưng mà màu sắc này không tồi chứ. Hay là anh mua đi không chút tì vết nào? Đúng vậy, nhìn thì đúng là màu sắc không tồi. Cũng hấp dẫn lắm đó, cũng đáng giá ít tiền đó. Đây là đồ gốm Quan Diêu đó. Cậu cuốn cái gì chứ, cuốn cái gì, nhìn đi. Thật hay giả vậy, xem đi thì biết. Đồ thật nè, nói thừa. Đủ chưa? Đủ rồi, cậu tìm thêm 2 người nữa, có việc lớn đây. Việc lớn gì vậy? Bỏ xuống, đã bỏ xuống đi rồi, tôi nói cho cậu. Năm đó khi quốc dân đảng chạy trốn, đã giấu một kho vàng bạc rất lớn ở Tiểu Hầu Sơn. Không mang đi được 2 thỏi vàng này, cũng lấy ra từ đó. Tôi đã cất công chuẩn bị cho cậu một bản đồ kho báu. Nếu chúng ta có thể đào được đến kho báu này, vậy thì nửa phần đời còn lại không cần phải làm gì nữa, chỉ việc ăn chơi hưởng lạc. Cậu cũng không cần phải đào mộ, làm những gì tổn hại đến âm đức này nữa. Có hứng thú không? Việc tốt như vậy sao anh không tự nuốt một mình đi? Tôi cũng muốn vậy. Nhưng mà quốc dân năm đó chạy trốn, đã cho nổ sạp lối vào rồi. Việc tìm huyệt đào hầm không phải nghề của tôi mà là nghề của cậu. Tôi không tìm cậu thì tìm ai? Nhưng mà việc này tôi phải suy nghĩ thêm đã. Được vậy cậu nghĩ đi, tôi đi tìm người khác. Tôi cũng không nói là không làm mà ngày mai tôi sẽ đi tìm người làm. Vậy mới đúng chứ. Phải nhớ, chuyện này không thể gây ra động tĩnh lớn. Gần đây Tiểu Hậu Sơn có rất nhiều công an và binh lính đi tuần tra. Còn nữa, phải tìm mấy người có tay nghề mà tin tưởng được đó. Được, nhưng mà tiền bạc phải phân minh. Sau khi lấy được hàng thì anh định như thế nào? Cậu xem cái tầm dịch của cậu kìa. 55-10 nào. Các đồng chí trong khoang thế nào rồi? Báo cáo kỹ sư Sở, nhiệt độ trong khoang 20 độ, độ ẩm 70 độ, báo cáo hết của anh đây. Con người sống trong môi trường tự nhiên là thoải mái nhất. Môi trường trong khoang đóng kín này thì khác. Nhiệt rồi, bởi vì trong này là không khí nhân tạo. Nếu như xảy ra chút vấn đề nào thì hậu quả hết sức nghiêm trọng. Bây giờ xem ra tất cả chỉ số đều coi như ổn định. Đan Dương, uống thuốc đi, cảm ơn. Tiểu Hủy, đây là cái gì? Vimin, chuyên gia mỗi người đều phải uống mỗi ngày sao phải? Chị có muốn uống một chút không tốt cho sức khỏe. Chị không cần. Nhớ uống thuốc đó được. Đến lúc nào vậy?
Đến lâu rồi nhưng mà anh bận như vậy. Không dám đến làm phiền anh chẳng có cách nào cả. Những chỉ số này không thể nào sai sót được. Chuyên gia kế anh đến xem cái này đi được. Chào buổi sáng Sang Sang. Kiểm tra thiết bị của em một chút. Em mà anh cũng không tin à? Anh tất nhiên tin em. Nhưng mà đây là quy định. Tất cả các thiết bị vào trong khoang thí nghiệm đều phải kiểm tra. Chúng ta phải chấp hành có phải không? Không sao, em phối hợp với anh. Không có vấn đề. Chính là hướng này. Ở đây đến rồi. Đi. Vị trí bản đồ là chỗ này, Mao Tử ở đây. Chúng ta đi bên nào đây? Không đúng, không đúng, không đúng. Không phải bên đó. Bên nào đây? Bên này à? Sao rồi, ở đây? Ở đây à? Tôi khẳng định là ở đây. Mao Tử lão Trác. Nửa đời sau của mấy anh em, chúng ta có thể không lo. Cơm áo gạo tiền đều dựa vào lần này cả. Làm việc thôi được thôi. Các đồng chí, theo yêu cầu của thí nghiệm, chúng ta đầu tiên sẽ tiến hành thí nghiệm. Kiểm tra giới hạn chịu đựng. Phải nhảy lên nhảy xuống liên tục trong vòng 3 phút. Mỗi một động tác đều phải chuẩn. Không được nghỉ ngơi giữa hiệp mỗi người tản ra. Lần kiểm tra này là để kiểm tra giới hạn sự chịu đựng. Về mặt sinh lý, cơ thể con người trong khoang đóng kín. Đây là hạng mục nghiên cứu do Viện Nghiên cứu Y học Hải quân đưa ra. Vận động này hao tổn rất nhiều sức lực. Đây mới là ngày thứ 3. Xem ra những ngày tiếp theo, đối với các chuyên gia mà nói không dễ chịu gì. Buộc phải kiên trì. Hai người không mệt à? Sao vẫn chưa đưa cơm tới vậy? Tôi đói sắp chết rồi đây. Tôi nói nè Mao Tử, mỗi lần ra ngoài làm ăn thì cậu là người nói nhiều nhất. Nhanh đi làm đi Mao Tử. Anh à, phía trên có công an và binh lính đi tuần. Chúng ta chậm trễ một ngày thì nguy cơ bị phát hiện sẽ nhiều hơn một phần đó. Có biết không? Tôi không làm nổi nữa anh à. Hai người các anh làm đi, tôi nghỉ một chút. Nghỉ một chút thôi thôi. Nó cắn tôi, cậu đang làm cái trò gì vậy hả? Nó cắn tôi đau quá.
Không phải chỉ là một con nhện thôi. Sao cậu la hét cái gì vậy? Anh Tráng, anh xem cho tôi với, đau quá. Tôi xem nào, ở đây, nằm xuống ở đây. Đừng động vào nó anh à, đau quá. Đừng động đậy để tôi nặng nó ra. Đừng cử động, chịu khó chút, các anh em cơm tới rồi đây. Không phải chứ, mọi người nằm ở đó làm gì vậy? Định trốn việc à anh tướng Mao? Mao Tử bị nhện độc cắn rồi. Phải nhanh chóng đưa nó đi bác sĩ, nếu không sẽ chết người đó. Sao lại nhiều chuyện như vậy? Nâng dậy đi tôi xem nào. Ở đây hơi tê rồi, anh xem đi. Đau quá anh, nhưng mạng người quan trọng. Như này, đi lau mặt cho cậu ta. Tôi đưa cậu ta ra ngoài xem hai người tiếp tục làm việc đi, đừng lười biếng. Ma Tử dậy đi. Ma Tử rồi, đi thôi. Đi. Thí nghiệm kiểm tra giới hạn chịu đựng kết thúc. Tất cả mọi người tham gia thí nghiệm di chuyển đến khoang diễn tiếp. Nhắc lại, tất cả mọi người tham gia thí nghiệm di chuyển đến khoang diễn tiếp. Tổ điều dưỡng chuẩn bị bước vào khoang thí nghiệm. Tổ điều dưỡng chuẩn bị bước vào khoang thí nghiệm. Chủ nhiệm Cát, tổ điều dưỡng chỉ có thể vào trong khoang diễn tiếp, không được vào các khoang khác, đã rõ. Đúng là nữ cũng như nam. Chuyện gia hạ cũng phải kiểm tra thể lực à? Sau này phụ nữ cũng phải làm việc dưới tàu ngầm. Số liệu của tôi chắc chắn sẽ được dùng đến. Bác sĩ Bạch. Bác sĩ Bạch, mau cứu người anh em của tôi với. Chịu khó một chút, chịu khó một chút. Bác sĩ Bạch, người anh em này của tôi bị con trùng độc cắn. Ông xem, càng ngày càng nghiêm trọng. Đi cắn lúc nào vậy? Mới thôi, chưa đến 1 giờ bị cắn trên núi nào. Sao ông biết chúng tôi ở trên núi? Bác sĩ Bạch, chúng tôi không có lên núi. Là lúc đi ngang qua chân núi bị côn trùng cắn phải. Chưa lên núi, chưa lên. Vậy không chữa được đâu bác sĩ Bạch. Lưu Môn khắp nơi đều là núi. Núi khác nhau thì có côn trùng độc khác nhau. Đông Sơn là trắng anh, Hoa Sơn là bọ cạp. Các loại côn trùng khác nhau thì sẽ có cách trị khác nhau. Cậu không nói cho tôi biết là núi nào thì tôi trị. Kiểu gì là Tiểu Hậu Sơn? Tôi bị một con nhện to cắn phải Tiểu Hậu Sơn thì nó là Tiểu Hậu Sơn. Cậu nói dối làm cái gì? Đây là bị nhện Bifluoride trong động cắn. Cũng may là đến kịp. Chậm chút nữa thì cậu ta sẽ không thể cử động được nữa đâu. Chịu khó chút. Chịu khó chút nào. Như thế là được. Tín hiệu rõ ràng không ở Tiểu Liễu Thành. Hướng cửa Tây.
Sao rồi? Cục trưởng Quách tín hiệu bị mất rồi. Báo cáo vào đi. Cục trưởng, với sự phối hợp của phòng điều tra dò phát tín hiệu và xe điều tra dò phát tín hiệu di động của Cục trưởng Quách, chúng tôi bước đầu đã xác định được vị trí đặt trạm phát tín hiệu của kẻ địch là nằm ở khu vực phía tây của Tiểu Liễu Thành. Phạm vi không phải lớn nhưng lại nằm ở phố cổ trong khu vực thành phố. Nơi đó dân cư tương đối đông. Kể từ khi kỹ sư sợ khởi động thí nghiệm sống còn kia, thì hoạt động của trạm phát tín hiệu của địch càng ngày càng dày đặc. Tôi đoán bọn chúng chắc chắn là muốn phá hoại thí nghiệm lần này của chúng ta. Chẳng lẽ đám đặc vụ kia có thể tìm thấy địa điểm thí nghiệm của chúng ta, không thể không đề phòng được dù sao. Hầm trú ẩn được xây dựng từ thời kháng chiến chống Nhật,